Kenal saya cenderung dah. Cenderung dia loh. Cenderung. Jangan langsung teguk bang. Teguk bang. Largar bang. Aduh, dia. Aduh, dia aduh. Kan bro bang. Mà mặc hơi cái khay mà mặc hơi cái khay đau cái con chốt này pha ăn chú mày nhập phải giờ nó đau đây camera quăng thôi đấy. Được. Được. Mà mơ còn không bánh cá nữa.